Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10. Đề của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay chúng ta làm đề 1 của cụm 4. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta vào bài ngày hôm nay. Bài 1 1,5 điểm thì chúng ta xem câu 1 của đề 2 cụm 2. Phần A, còn phần B thì làm cũng tương đối dễ dàng giống những đề trước, nên chúng ta không làm lại bài 1 nữa. Ta sang bài 2. 1 điểm cho phương trình 3x bình trừ 2x trừ 2 bằng 0. Câu A là chứng tỏ phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1 x2. Câu B là không giải phương trình, tính giá trị biểu thức A lớn bằng x1 lập cộng x2 lập trừ 3x1 bình x2 trừ 3x1 x2 bình. Ta vào giải phần A. Phương trình 3x bình trừ 2x trừ 2 bằng 0. Thì để chứng tỏ phương trình luôn có hai nghiệm x1 x2 có hai cách. Cách 1 là chúng ta sử dụng AC trái dấu, và cách 2 chúng ta tính delta hoặc delta phẩy. Như vậy với bài toán này ta có A bằng 3, B bằng trừ 2, B phải bằng trừ 1 và C bằng trừ 2. Như vậy delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC. Thay số vào thì bằng trừ 1 bình. Trừ AC là trừ 3 nhân với trừ 2. Trừ 1 bình là 1, trừ 3 nhân trừ 2 bằng cộng 6. Như vậy là delta phẩy bằng 7 lớn hơn 0. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang phần B là tính giá trị của biểu thức A. Vì ta có phương trình có hai nghiệm x1, x2 nên theo định lý VS thì ta có x1 cộng với x2 bằng trừ B trên A. Ta thay số vào, trừ B là trừ của trừ 2 trên A bằng 3. Vậy kết quả bằng 2/3. Còn x1, x2 thì bằng C trên A. C là trừ 2, A là 3. Như vậy kết quả bằng trừ 2/3. Ta coi x1 cộng x2 bằng 2/3 là điều 1 và x1, x2 bằng trừ 2/3 là điều 2. Ta đánh dấu để lát nữa ta sử dụng tính biểu thức A. Ta lại có biểu thức A bằng x1 lập cộng x2 lập trừ 3x1 bình x2 trừ 3x1 x2 bình. Ta nhận xét thấy rằng x1 lập cộng x2 lập chúng ta sẽ phân tích đưa về x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó ta sẽ sử dụng dạng hàm đẳng thức A lập cộng B lập. Còn hai số hạng sau thì chúng ta sẽ thực hiện đưa vào trong ngoặc đằng trước dấu trừ và đặt nhân tử chung. Như vậy x1 lập cộng x2 lập thì bằng x1 cộng x2 thừa số với x1 bình trừ x1 x2 cộng x2 bình. Còn trừ 3x1 bình x2 trừ 3x1 x2 bình thì chúng ta đặt nhân tử chung là trừ 3x1 x2 làm nhân tử chung. Thì trong ngoặc còn lại là x1 cộng với x2. Ở cái tích thứ nhất đó, nó xuất hiện x1 bình trừ x1 x2 cộng x2 bình thì nó xuất hiện x1 bình cộng x2 bình, chúng ta phải biến đổi về x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó x1 bình cộng với x2 bình ta nhóm lại một nhóm, còn trừ x1 x2. Vậy đưa vào trong móc vuông thứ nhất, còn lại ta chép nguyên xì. Vậy nó bằng x1 cộng x2 thừa số với, ở trong cái móc vuông thứ hai thì x1 bình cộng x2 bình chúng ta làm xuất hiện x1 cộng x2 và x1 nhân x2 bằng cách thêm bớt là x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình. Rồi lại trừ đi 2x1 x2. Sau đó chúng ta trừ x1 x2 của nó. Rồi tiếp tục chép phần còn lại là trừ 3x1 x2 thừa số x1 cộng x2. Vậy bằng x1 cộng x2 thừa số với, trong cái ngoặc thứ hai ta viết ba số hạng đầu là x1 cộng x2 tất cả bình, trừ đi 2x1 x2 với x1 x2 thành trừ 3x1 x2. Rồi sau đó trừ đi cái trừ 3x1 x2 thừa số với x1 cộng x2. Lúc này biểu thức A chúng ta đã biến đổi đưa tất cả về dạng x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó bây giờ chúng ta coi đây là điều số 3 và để thay số. Thì từ 1, 2, 3 ta có biểu thức A bằng, ta thay số
Cái thử thứ nhất là x1 cộng x2 ta thay bằng 2/3 nhân với, trong cái móc vuông thứ hai thì chỗ có x1 cộng x2 chúng ta cũng thay 2/3 rồi đem bình phương. Trừ đi 3 lần, x1 x2 nó là trừ 2/3. Cuối cùng là trừ đi 3 lần, x1 x2 ta thay là trừ 2/3 nhân với x1 cộng x2 ta thay là 2/3. Cái thừa số bên ngoài là 2/3 nhân với, trong móc vuông lúc này chúng ta biến đổi 2/3 bình phương là 4/9, trừ đi 3 nhân trừ 2/3, ta rút gọn 3 đi thì còn lại trừ đi trừ thành cộng 2. Rồi ở cái số hạng cuối cùng thì ta thấy trừ 3 nhân trừ 2/3 thành cộng. 3 với 3 rút gọn đi còn 2 nhân 2 là 4/3. Ta thực hiện tính ở trong ngoặc trước. Bằng 2/3, trong ngoặc chúng ta quy đồng với mẫu là 9 thì được 4 cộng với 9 2 18/9 cộng với 4/3. Như vậy bằng 2/3 nhân với 22/9 và cộng với 4/3 bằng 44/27 cộng với 4/3 ta quy đồng với mẫu là 27 thì được 36/27. 44 cộng 36 thì bằng 80/27. Thì đây là đáp số cuối cùng của phần B này. Rồi chúng ta kết luận. Vậy A bằng 80/27. Ta sang bài 3, 1,5 điểm. Có 6 tấm bìa giống nhau được đánh số từ 1 đến 6. Trên mỗi tấm bìa được ghi đúng một chữ số. Chọn ngẫu nhiên đồng thời 4 tấm bìa, xem số ghi trên các tấm bìa và sắp xếp chúng theo thứ tự từ nhỏ đến lớn. Từ đó thu được kết quả là một số có 4 chữ số dạng ABCD, trong đó A nhỏ hơn B, nhỏ hơn C, nhỏ hơn D. Tính xác suất số thu được sau khi sắp xếp từ nhỏ đến lớn là số có chữ số cuối lớn hơn chữ số đầu 3 đơn vị. Ta thực hiện giải bài toán như sau. Ta có ABCD thỏa điều kiện là A nhỏ hơn B, nhỏ hơn C, nhỏ hơn D. Và ABCD thì thuộc tập hợp các số là 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nên tập hợp omega bao gồm các số có 4 chữ số thỏa điều kiện là: thứ nhất là số 1, 2, 3, 4. Tiếp theo là 1, 2, 3, 5. Rồi đến 1, 2, 3, 6. Tức là chúng ta đổi chữ số thứ tư. Sau đó chúng ta đổi chữ số thứ ba là 1, 2, 4, 5, 1, 2, 4, 6, là 1, 2, 5, 6. Đến 1, 3, 4, 5, 1, 3, 4, 6, 1, 3, 5, 6. Rồi đổi tiếp là đến 1, 4, 5, 6. Tiếp theo nữa là 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 5, 6. Tiếp theo là 2, 4, 5, 6. Rồi cuối cùng là 3, 4, 5, 6. Chúng ta tính số phần tử của tập hợp này. Như vậy số phần tử của tập hợp omega chính là n omega và bằng 15 phần tử. Ta gọi biến cố A là số thu được có 4 chữ số cuối lớn hơn chữ số đầu là 3 đơn vị. Thế thì tập hợp A bao gồm các số sau. Số thứ nhất là 1, 2, 3, 4. Tiếp theo là 2, 3, 4, 5. Và cuối cùng là 3, 4, 5, 6. Lúc này chúng ta tính số phần tử của tập hợp A. Thì ta có NA bằng 3. Ta chuẩn bị xong thì đến đây chúng ta tính xác suất của biến cố A. Là PA bằng NA trên N omega. Ta thay số bằng 3/15 và rút gọn thì bằng 1/5. Vậy xác suất cần tìm là P của A thì bằng 1/5. Bài 4, 1 điểm. Bác An sở hữu một mảnh đất hình chữ nhật. Bác quyết định chia mảnh đất thành 2 khu vực. Một khu vực làm hồ nuôi cá hình chữ nhật và một khu vực trồng cây ăn quả hình vuông như hình vẽ bên dưới. Khu đất có chiều rộng tổng thể là x mét, chiều dài tổng thể là y mét.
Bác An đã thiết kế sao cho diện tích khu đất làm hồ nuôi cá bằng 4 lần diện tích khu đất trồng cây ăn quả và phần đường đi xung quanh hồ cá với các lối nhỏ đi qua đỉnh hình vuông đất trồng cây ăn quả đều bằng 1 mét. Sau khi thiết kế hai khu vực trên, phần đất còn lại bác sẽ lát gạch toàn bộ để đi lại. Câu hỏi A. Viết biểu thức tính diện tích S theo x của phần đất dùng để lát gạch. Câu hỏi B. Biết diện tích đất dùng dành để lát gạch là 50 m², tính chiều dài y mét của khu đất. Ta đi giải bài toán này như sau. Phần A là viết biểu thức S theo x. Đầu tiên chúng ta đi tính diện tích toàn bộ mảnh đất hình chữ nhật. Là S của ABCD thì bằng AB nhân CD, tức là diện tích hình chữ nhật thì bằng chiều dài nhân chiều rộng, bằng x nhân y m². Điều kiện là chiều dài y lớn hơn chiều rộng x và lớn hơn 2. Do cái lối đi là mỗi đầu là 1 mét, vậy tổng cộng sẽ là 2 mét. Tiếp theo là khu đất trồng cây hình vuông EFGH thì có EG bằng FH bằng chiều rộng x trừ đi mỗi đầu 1, tức là trừ 1 thì kết quả bằng x trừ 2 mét. EF là hình vuông mà lúc này chúng ta biết độ dài hai đường chéo EG và FH. Do đó ta tính diện tích hình vuông theo cái công thức tính diện tích của hình thoi, tức là bằng nửa tích hai đường chéo. Nên diện tích EFGH thì bằng 1/2 EG nhân với FH. Hình vuông thì hai đường chéo bằng nhau cho nên nó bằng 1/2 nhân với x trừ 2, nhân tiếp với x trừ 2. Kết quả bằng x trừ 2 tất cả bình trên 2. Đơn vị là mét vuông. Tiếp theo chúng ta đi tính diện tích hồ cá MNPQ. Hồ cá MNPQ là một hình chữ nhật. Đề bài cho bằng 4 lần diện tích đất trồng cây. Nên ta có S MNPQ bằng 4 lần S của EFGH, tức là diện tích hồ cá thì bằng 4 lần diện tích trồng cây. Như vậy bằng 4 nhân với x trừ 2 tất cả bình trên 2. Thực hiện rút gọn 4 với 2 thì kết quả được 2 nhân với x trừ 2 tất cả bình. Đơn vị là mét vuông. Như vậy diện tích phần đất còn lại để lát gạch, ký hiệu là S, bằng diện tích ABCD trừ đi diện tích EFGH và trừ đi diện tích MNPQ. Ta thay cái kết quả vừa tìm được lại thì được XY trừ đi x trừ 2 tất cả bình trên 2, rồi trừ đi diện tích MNPQ bằng 2 thì số với x trừ 2 tất cả bình. XY ta để nguyên, trừ đi hai cái đa thức còn lại ta đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ và quy đồng luôn. Thì bằng mẫu thức chung là 2. Cái tử thứ nhất là x trừ 2 tất cả bình. Rồi trừ đi 2 thì số x trừ 2 tất cả bình đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì đổi thành cộng 4 thừa số với x trừ 2 tất cả bình. Do chúng ta thực hiện quy đồng mẫu là 2. Bằng xy để nguyên, trừ đi x trừ 2 tất cả bình cộng với 4x trừ 2 tất cả bình là 5x trừ 2 tất cả bình trên 2. Đơn vị là mét vuông. Từ đây ta kết luận câu A là vậy S bằng xy trừ đi 5 thừa số với x trừ 2 tất cả bình trên 2. Ta sang phần B là cho F bằng 50 m², tính y. Ở phần A ta đã tính được diện tích của MNPQ bằng 2 thừa số với x trừ 2 tất cả bình, đơn vị là mét vuông, và điều kiện là y lớn hơn x lớn hơn 2. Từ hình vẽ đề bài đã cho thì ta có MQ sẽ bằng x trừ 2 mét. Đoạn MN thì bằng y trừ đi EG trừ đi 1 trừ 1 trừ 1. Thì nó có 3 cái khoảng cách là 1. Bằng y trừ đi
EG là x trừ 2. Rồi trừ 3 lần 1 tức là trừ đi 3. Thực hiện thu gọn thì được y trừ x trừ 1. Đơn vị là mét. Vì MNPQ là hình chữ nhật nên từ đây ta suy ra diện tích của MNPQ thì bằng MQ nhân với MN. Vậy bằng x trừ 2 thừa số với y trừ x trừ 1. Ta gọi cái kết quả làm ở câu A là diện tích MNPQ bằng 2 thừa số x trừ 2 tất cả bình là điều 1. Và diện tích MNPQ bằng x trừ 2 thừa số với y trừ x trừ 1 là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ có phương trình. Nó cùng là diện tích của hình chữ nhật MNPQ. Nên ta có là x trừ 2 thừa số với y trừ x trừ 1 sẽ bằng là 2 thừa số với x trừ 2 tất cả bình. Chúng ta thực hiện chuyển vế và đi giải cái phương trình này. Ta chuyển vế phải sang vế trái. Vế trái là x trừ 2 thừa số với y trừ x trừ 1. Chuyển vế phải sang thành trừ 2 thừa số với x trừ 2 tất cả bình bằng 0. Ta rút x trừ 2 làm nhân tử chung. Vậy thừa số còn lại chính là y trừ x trừ 1 trừ đi 2 thừa số với x trừ 2 bằng 0. Vậy nó chính là x trừ 2 thừa số với, trong cái móc vuông ta thực hiện nhân 2 với x trừ 2 thì được là y trừ x trừ 1 trừ đi 2x cộng với 4 bằng 0. Vậy bằng x trừ 2 thừa số với cái thừa số 2 thì chúng ta thực hiện rút gọn đi thì được y trừ đi 3x cộng với 3 bằng 0. Lúc này ra phương trình tích của hai thừa số bằng 0 thì chúng ta chia hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là x trừ 2 bằng 0. Và trường hợp thứ hai là y trừ 3x cộng 3 bằng 0. Trong trường hợp x trừ 2 bằng 0 là ta suy ra x bằng 2. X bằng 2 thì không thỏa điều kiện là y lớn hơn x lớn hơn 2. Và nó bị loại. Trường hợp thứ hai là y trừ 3x cộng 3 bằng 0. Thì ta suy ra y bằng 3x trừ đi 3. Ở phần B đề bài cho S bằng 50 m². Từ đây ta sẽ có hệ phương trình như sau. Thứ nhất là y bằng 3x trừ 3 vừa tìm được. Thứ hai là xy trừ đi 5 thừa số với x trừ 2 tất cả bình trên 2 thì bằng 50. Ta đánh số hai phương trình này là 3 và 4. Lúc này ta thực hiện thay phương trình 3 vào phương trình 4, tức là thay y bằng 3x trừ 3 vào phương trình số 4. Thì chúng ta lúc này sẽ được cái phương trình một ẩn là x nhân với 3x trừ đi 3 rồi trừ đi 5 thừa số với x trừ 2 tất cả bình trên 2 thì bằng 50. Tiếp theo ta thực hiện quy đồng khử mẫu cả hai vế. Ta được là 2x thừa số với 3x trừ 3 trừ đi 5 thừa số với x trừ 2 tất cả bình bằng 2 nhân với 50. 2x thừa số với 3x trừ 3 bằng 6x bình trừ 6x. Trừ đi 5 nhân với x trừ 2 tất cả bình là hàng đẳng thức. X bình trừ 4x cộng 4. 2 nhân 50 là 100, chuyển vế sang vế trái bằng trừ 100 thì bằng 0. Như vậy bằng 6x bình trừ 6x trừ 5x bình trừ 5 nhân trừ 4x bằng cộng 20x. Rồi trừ đi 5 nhân 4 là 20. Trừ đi 100 bằng 0. Chúng ta thực hiện thu gọn các số hạng đồng dạng. Thì 6x bình trừ 5x bình còn x bình. Trừ 6x cộng 20x thì còn cộng 14x. Trừ 20 trừ 100 thành trừ 120 thì bằng 0. Lúc này ra phương trình bậc 2 một ẩn, chúng ta sẽ thực hiện giải phương trình bậc 2 này bằng công thức thu gọn. A bằng 1, B bằng 14 thì B phải bằng 7. Là C bằng âm 120. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ đi AC. Vậy bằng 7 bình trừ đi 1 nhân với âm 120. Bằng 49 cộng với 120 thì bằng 169, lớn hơn 0. Số 169 là số chính phương, chúng ta khai căn nó luôn.
thì căn delta phẩy bằng căn của 169 và bằng 13. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất, x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Thay số thì được bằng trừ 7 cộng 13 trên 1. Kết quả bằng 6. Nó thỏa điều kiện cho nên ta chọn. Ta tính x2 thì bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Bằng trừ 7 trừ 13 trên 1. Kết quả bằng trừ 20. Thì nghiệm này loại. Đề bài yêu cầu tính y, sau đó lúc này chúng ta sẽ thực hiện thay. Với x bằng x1 bằng 6. Từ đây chúng ta sẽ suy ra được y bằng 3x trừ 3 và thay số vào. Như vậy nó bằng 3 x 6 trừ 3 thì bằng 18 trừ đi 3. Và kết quả bằng 15. Giá trị của y này lớn hơn x, lớn 2 cho nên ta chọn. Cuối cùng chúng ta trả lời bài toán này. Vậy chiều dài của khu đất là y bằng 15 m. Bài 5 một điểm. Một hồ cá có hình dạng là một phần của hình cầu tâm O. Hồ cá được đặt trên một giá đỡ như hình vẽ. Người ta đo được đường kính miệng hồ là AB bằng 60 cm. Khoảng cách từ miệng hồ đến vị trí sâu nhất là IT bằng 90 cm. Câu hỏi A là tính bán kính R của mặt cầu tạo nên hồ cá. Câu hỏi B, người ta rót nước vào hồ sao cho mặt nước cách miệng hồ 40 cm. Tính thể tích nước rót vào, kết quả làm tròn đến chữ số thập phân thứ nhất, đơn vị là lít. Biết công thức tính thể tích hình cầu bán kính R là V bằng 4/3 pi R mũ 3. Ta đi vào giải quyết bài toán này như sau. Câu A là tính bán kính R của mặt cầu tạo nên hồ cá. Thì ta có Y là trung điểm của AB. Từ đó suy ra IA bằng AB trên 2. Ta thay số vào bằng 60 trên 2 thì bằng 30 cm. Vì T là vị trí sâu nhất. Từ đây ta suy ra IT là một phần của đường kính hình cầu. Nên ta suy ra điểm O thuộc vào IT. Và IT bằng IO cộng với OT. Từ đây ta tính IO sẽ bằng IT trừ đi OT. Ta thay số vào công thức này thì được IT là 90 trừ đi OT là bán kính R. Đơn vị là cm. OI vuông góc với AB tại Y. Từ đây ta sẽ suy ra được tam giác IAO vuông tại Y. Nên theo định lý Pythagore ta sẽ có OA bình bằng OI bình cộng với IA bình. Thì ta vừa mới tính được OI bằng 90 trừ R. Vậy OI bình chính là 90 trừ R tất cả bình. Cộng với IA bình chính là cộng với 30 bình. Ta thực hiện tính toán khai triển hàng đẳng thức thì được là 90 bình trừ 2 nhân 90 nhân R cộng với R bình cộng với 30 bình là 900. Tiếp theo ta thực hiện làm gọn cái biểu thức này. Ta suy ra OA bình bằng 8100 trừ đến 180R cộng với R bình cộng với 900. Thực hiện rút gọn thì kết quả bằng R bình trừ 180R cộng với 9000. Mà OA thì bằng R, cho nên ta suy ra OA bình sẽ bằng R bình. Ta đánh số 2 điều 1 và 2. Như vậy từ 1 và 2 ta có R bình sẽ bằng R bình trừ 180R cộng với 9000. Như vậy suy ra R bình trừ R bình cộng 180R bằng 9000. Ta đưa về phương trình bậc nhất. Từ đây ta suy ra 180R bằng 9000. Thì suy ra R bằng 9000 chia 180
và kết quả thì bằng 50, đơn vị là cm. Từ đây ta trả lời câu hỏi A. Là vậy bán kính mắt cầu tạo nên hồ cá là R bằng 50 cm. Ta sang câu B. Là ta tính thể tích nước rót vào. Đầu tiên ta gọi mặt nước trong hình cầu là hình tròn tâm M, đường kính là CD. Từ điều này ta sẽ suy ra điểm M thuộc vào IT. Thì ta có IM bằng 40 cm. Còn IT thì bằng 90 cm. Từ đây ta sẽ suy ra được IM nhỏ hơn IT. Do 40 nhỏ hơn 90 đó. Lúc này ta suy ra được điểm M nằm giữa hai điểm I và T. Do đó IM cộng với MT bằng IT. Ta thay số vào thì được là 40 cộng MT bằng 90. Từ đây ta suy ra MT bằng 90 trừ 40 thì bằng 50. Đơn vị là cm. Khi chúng ta tính được MT bằng 50 cm mà ta biết OT thì bằng bán kính R bằng 50 cm. Như vậy MT bằng OT bằng 50 cm. Do đó lúc này điểm M sẽ trùng với điểm O. Khi điểm M trùng với điểm O thì lượng nước trong hồ cá là nửa thể tích của hình cầu. Tâm là O, bán kính là R. Từ đây chúng ta đi tính thể tích nước. Là V nước thì bằng 1/2 thể tích của hình cầu. Vậy chúng ta dùng công thức thay số vào thì bằng 1/2 nhân với 4/3 pi r mũ 3. Thực hiện rút gọn thì bằng 2 pi r mũ 3 trên 3. Bây giờ chúng ta thực hiện thay số thì được thể tích của nước là V nước xấp xỉ bằng 2 nhân với pi là 3,14 nhân với r mũ 3 là 50 mũ 3 trên 3. Như vậy bằng 2 nhân với 3,14 nhân với 50 mũ 3 thì chính là 125.000. Chia cho cái mẫu là 3. Đơn vị là cm khối. Chúng ta thực hiện đổi đơn vị, ta biết là 1 lít thì bằng 1000 cm khối, do đó chúng ta đổi bằng 2 nhân 3,14 nhân với 125/3. Đây chúng ta chia cho 1000 đó. Đơn vị là lít. Ta thực hiện phép tính và lấy kết quả làm tròn đến chữ số thập phân thứ nhất, do đó xấp xỉ bằng 261,8 lít. Từ đây ta có thể kết luận bài toán. Vậy thể tích nước rót vào trong hồ khoảng 261,8 lít. Bài 6 một điểm. Một nhà máy sản xuất nhiên liệu sinh học bằng cách pha hai nguyên liệu là chất A và chất B với nhau. Hiện tại trong kho có 135 lít chất A và 615 lít chất B. Để tạo ra nhiên liệu loại 1 thì tỷ lệ chất A và chất B là 1/9. Để tạo ra nhiên liệu loại 2 thì tỷ lệ chất A và chất B là 1/3. Hỏi nếu sử dụng hết chất A và chất B thì có thể sản xuất được bao nhiêu lít nhiên liệu loại 1 và bao nhiêu lít nhiên liệu loại 2. Ta đi vào giải bài toán. Trước tiên ta vẽ cái bảng phân tích bao gồm 3 dòng 4 cột. Dòng thứ nhất, cột thứ hai là loại 1, đơn vị tính là lít. Cột tiếp theo là loại 2, đơn vị lít và tổng số, đơn vị cũng là lít. Dòng thứ hai, cột thứ nhất là chất A, cột thứ ba là chất B. Thì chất A tổng số là 135 lít, còn chất B là 615 lít. Bây giờ chúng ta sẽ đi đặt ẩn. Ta gọi chất A ở loại 1 là x lít và chất A ở loại 2 là y lít. Lúc này ta có phương trình thứ nhất là x cộng y bằng 135. Đối với chất B loại 1, tỷ lệ của nó là 1/9, do đó chất B loại 1 sẽ có 9x lít.
và loại 2 có 3y lít bởi vì tỷ lệ là 1/3. Như vậy tổng cộng của nó là 9x cộng 3y bằng 615. Lúc này chúng ta sẽ giải bài toán bằng cách lập hệ phương trình. Ta vào ghi chi tiết lời giải như sau. Ta gọi số lít chất A phải dùng để tạo ra nhiên liệu loại 1 là x lít. Điều kiện là x lớn hơn 0, nhỏ hơn 135. Tương tự như vậy đối với nhiên liệu loại 2. Ta gọi số lít chất A phải dùng để tạo ra nhiên liệu loại 2 là y lít. Điều kiện cũng là y lớn hơn 0, nhỏ hơn 135. Vì chất A có 135 lít, do đó ta có phương trình. Đó là x cộng y bằng 135. Và chúng ta đánh số đây là phương trình 1. Đó là đối với chất A. Bây giờ ta chuyển sang chất B. Với nhiên liệu loại 1, tỷ lệ chất A và B là 1/9. Do đó số lít chất B phải dùng là 9x lít. Ta sang cái nhiên liệu loại 2. Tỷ lệ chất A và B là 1/3. Do đó số lít chất B phải dùng là 3 x y lít. Vì chất B có 615 lít nên ta có phương trình. Phương trình là 9x cộng 3y bằng 615. Ta thấy các hệ số của phương trình này chia hết cho 3, cho nên ta thực hiện chia cả hai vế cho 3 thì được 3x cộng y bằng 205. Và đây ta gọi là phương trình số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta sẽ có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là x cộng y bằng 135. Và phương trình thứ hai là 3x cộng y bằng 205. Ta thực hiện giải hệ phương trình này, ta lấy phương trình 2 trừ phương trình 1. Thì 3x trừ dx còn 2x, y trừ y bằng 0, còn 205 trừ 135 thì kết quả bằng 70. Ta lấy phương trình 2 là x cộng y bằng 135. Từ phương trình 1 2x bằng 70 thì x bằng 70/2 thì bằng 35. Còn y thì bằng 135 trừ đi x, tức là bằng 135 trừ đi 35 thì còn 100. Cả hai giá trị x, y đều thỏa điều kiện cho nên chọn hết. Từ đây chúng ta có thể tính được cái phần sản xuất nhiên liệu loại 1 và loại 2. Nhiên liệu loại 1 là x cộng với 9x và nhiên liệu loại 2 là y cộng với 3y. Chúng ta làm theo cột ở trong bảng ấy. Vậy có thể sản xuất nhiên liệu loại 1 là ta cộng theo cột loại 1 ạ. Thì ta được x cộng với 9x là bằng 10x. 10x thì bằng 10 nhân với 35. Kết quả bằng 350 lít. Cũng tương tự như vậy đối với cái loại thứ hai. Có thể sản xuất nhiên liệu loại 2 là ta cộng theo cái cột loại 2 ở trong bảng thì là y cộng với 3y bằng 4y. Thay số vào thì bằng 4 nhân 100 và bằng 400 lít. Ta sang bài 7 3 điểm. Cho đường tròn O có AB là dây không quan tâm. Gọi H là trung điểm của AB. Tiếp tuyến tại A của đường tròn O cắt tiêu OH tại K. Câu A. Chứng minh góc KBO bằng 90 độ và cái tứ giác KAOB là tứ giác nội tiếp. Câu B. Kẻ đường kính AC của đường tròn O. Chứng minh OH nhân OK bằng OC bình. Từ đó suy ra góc OCH bằng góc OKC. Câu C. Tiếp tuyến tại C của đường tròn O cắt tia AB tại E. Gọi Y là giao điểm của OE và KC. Tính bán kính đường tròn ngoại tiếp tứ giác KHIE. Biết góc KAB bằng 70 độ, HI bằng 6 cm. Kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Ở đây chúng ta lưu ý là cái đề câu C, cái tứ giác là KHIE nhé. Là đề đánh máy nhầm.
Ta vào câu A là chứng minh góc KBO bằng 90 độ và tứ giác KAOB là tứ giác nội tiếp. Thì để chứng minh góc KBO bằng 90 độ, ta chứng minh rằng góc KBO bằng góc KAO và góc KAO là 90 độ. Góc KAO bằng 90 độ vì đề bài cho AK là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Như vậy ta đi chứng minh góc KBO bằng góc KAO. Muốn chứng minh góc KBO bằng góc KAO thì ta đi chứng minh hai cái tam giác tương ứng là cái tam giác KBO bằng tam giác KAO. Hai tam giác này bằng nhau bởi vì OA bằng OB bằng R. Góc O2 thì bằng góc O1 và OK thì là cạnh chung. Như vậy ta tìm cách chứng minh góc O2 bằng góc O1. Muốn góc O2 bằng góc O1 thì ta cần phải có OH là phân giác của góc AOB. OH là phân giác của góc AOB bởi vì cái tam giác OAB nó cân tại O và OH là đường trung tuyến. Tam giác OAB cân tại O bởi vì OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Còn OH là đường trung tuyến bởi vì H là trung điểm của AB. Như vậy cái ý thứ nhất của câu A chúng ta đã tìm được xong cái cách giải quyết. Ta sang ý thứ hai là chứng minh cái tứ giác KAOB là tứ giác nội tiếp. Muốn chứng minh tứ giác KAOB nội tiếp thì ta chứng minh bốn đỉnh của nó là OAKB thuộc một đường tròn. Ở đây ta nhìn ra ngay là đường kính chính là OK. Như vậy ta có hai cái tam giác AOK và tam giác BOK. Nó nội tiếp đường tròn, đường kính là OK. Tức là ta cần có cái tam giác AOK và tam giác BOK là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là OK. Điều này có được là do góc KAO bằng góc KBO bằng 90 độ. Ta đi trình bày bài làm của phần A như sau. Ta có OA bằng OB bằng bán kính R của đường tròn O. Nên ta suy ra tam giác OAB cân tại O. Mà H là trung điểm của AB do giả thiết cho. Nên ta suy ra OH là đường trung tuyến của cái tam giác OAB. Mà tam giác này là tam giác cân. Từ đây ta suy ra OH đồng thời là phân giác của góc AOB. Nên ta suy ra góc O2 bằng góc O1. Ta chuẩn bị xong thì vào xét hai tam giác. Xét tam giác KBO và tam giác KAO. Có OB bằng OA bằng bán kính R. Góc O2 thì bằng góc O1 do vừa chứng minh xong. Còn OK thì là cạnh chung. Nên tam giác KBO bằng tam giác KAO theo trường hợp cạnh góc cạnh. Từ đây ta suy ra hai góc tương ứng bằng nhau, chính là góc KBO bằng góc KAO. Mà KA là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Nên ta suy ra góc KAO bằng 90 độ. Kết hợp cả hai điều góc KBO bằng góc KAO và KAO bằng 90 độ. Thì từ đây ta suy ra góc KBO bằng 90 độ. Đây là điều chứng minh thứ nhất ở câu A. Ta sang ý thứ hai là chứng minh tứ giác KAOB nội tiếp. Như vậy từ những điều đã chứng minh ở trên thì ta có cái tam giác AOK và tam giác BOK là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là OK. Thì ta biết một tam giác vuông thì sẽ nội tiếp đường tròn, đường kính là cạnh huyền. Như vậy hai tam giác này có chung cạnh huyền. Do đó tam giác AOK và tam giác BOK sẽ nội tiếp đường tròn, đường kính là OK. Từ
Từ điều này thì ta sẽ suy ra 4 cái đỉnh là 4 điểm OAKB thuộc một đường tròn, đường kính là OK. 4 cái đỉnh của tứ giác thuộc một đường tròn, do đó chúng ta kết luận được. Vậy cái tứ giác KAOB là tứ giác nội tiếp. Ta sang câu B. Kẻ đường kính AC của đường tròn O, chứng minh OH nhân OK bằng OC bình. Từ đó suy ra góc OCH bằng góc OKC. Đầu tiên ta đi phân tích để chứng minh OH nhân OK bằng OC bình. Tức là ta cần chứng minh OH nhân OK bằng OA bình. OA bình bằng OC bình và OA thì bằng OC vì cùng bán kính R của đường tròn O. Muốn chứng minh OH nhân OK bằng OA bình thì ta cần có OH trên OA bằng OA trên OK. Tức là ta đi chứng minh tam giác OHA đồng dạng với tam giác OAK. Để chứng minh tam giác OHA đồng dạng với tam giác OAK, góc KOA là góc chung và góc OHA bằng góc OAK bằng 90 độ. Góc OHA bằng 90 độ bởi vì OH vuông góc với AB tại điểm H. OH vuông góc AB tại H bởi vì tam giác OAB cân tại O. Thì OH là đường trung tuyến, đồng thời sẽ là đường cao. Còn góc OAK bằng 90 độ do AK là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Tiếp theo ta đi phân tích để chứng minh góc OCH bằng góc OKC. Muốn góc OCH bằng góc OKC thì ta đi chứng minh cái tam giác OHC đồng dạng với tam giác OKC. Hai tam giác này có góc COK là góc chung và cần có tỷ số các cạnh tương ứng là OH trên OC bằng OC trên OK. Tức là cần phải có OC bình thì bằng OH nhân với OK. Điều này vừa mới phân tích để chứng minh ở ý thứ nhất của câu B. Như vậy từ đây chúng ta có thể đi trình bày bài chứng minh này như sau. Ta có tam giác OAB cân tại O. Thì đường trung tuyến OH đồng thời là đường cao. Từ đây ta suy ra OH vuông góc với AB tại điểm H. Nên ta suy ra góc OHA bằng 90 độ. Mà góc OAK bằng 90 độ do AK là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Nên góc OHA bằng góc OAK bởi vì nó cùng bằng 90 độ. Ta vào xét hai tam giác. Ta xét tam giác OHA và tam giác OAK. Có góc KOA là góc chung. Góc OHA thì bằng góc OAK vì nó cùng bằng 90 độ do chứng minh ở trên. Nên tam giác OHA đồng dạng với tam giác OAK theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Lúc này ta cần suy ra OH trên OA bằng OA trên OK. Từ tỷ lệ thức này thì ta sẽ suy ra được OH nhân với OK thì bằng OA bình. Mà OC bằng OA bằng bán kính R của đường tròn O. Thì từ đây chúng ta sẽ suy ra được OC bình phương bằng OA bình phương. Do đó OH nhân với OK thì bằng OC bình phương. Đây là điều phải chứng minh thứ nhất của câu B. Ta sang ý tiếp theo để chứng minh hai góc bằng nhau. Thì từ OH nhân OK bằng OC bình, ta suy ra tỷ số OH trên OC bằng OC trên OK. Như vậy đủ điều kiện để vào xét tam giác OHC và tam giác OKC. Ta vào xét tam giác OHC và tam giác OCK có
góc COK là góc chung và có tỷ số OH trên OC bằng OC trên OK, ta vừa mới chứng minh xong. Như vậy hai tam giác này, hai cạnh tương ứng tỷ lệ và cặp góc xen giữa chúng bằng nhau, tức là nó chung đó. Nên hai tam giác này đồng dạng theo trường hợp cạnh góc cạnh. Tức là tam giác OHC đồng dạng tam giác OCK theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra hai góc tương ứng bằng nhau, tức là suy ra góc OCH bằng góc OKC. Đây là điều phải chứng minh của câu B. Ta sang câu C. Tiếp tuyến tại C của đường tròn O cắt tia AB tại E, và Y là giao điểm của OE và KC. Tính bán kính đường tròn ngoại tiếp tứ giác KHIE, biết góc KAB bằng 70 độ và HI bằng 6 cm. Kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Chúng ta nhớ chú ý cho cô là cái tên tứ giác phải chứng minh là KHIE nhé. Trong đề bài đánh máy nhầm nên cô đã điều chỉnh. Ta đi vào phân tích để chứng minh tứ giác KHIE nội tiếp đường tròn. Chúng ta đặt tên là đường tròn tâm M, bán kính là KE trên 2. Để chứng minh tứ giác KHIE nội tiếp thì ta chứng minh 4 đỉnh của nó thuộc một đường tròn. Tức là KHIE thuộc đường tròn tâm là M. Còn bán kính thì chúng ta dự kiến được là nó là KE trên 2. Bởi vì ta nhìn thấy góc KHE là góc vuông nên chắc chắn đường kính là KE. Để chứng minh 4 cái điểm KHIE thuộc đường tròn M thì ta cần có cái tam giác IKE và tam giác HKE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là KE. Tức là ta có tam giác IKE nó vuông tại Y và tam giác HKE thì vuông tại H. Tam giác HKE vuông tại H bởi vì OH vuông góc với AB tại điểm H. Cái điều này đã chứng minh ở câu trên. Bây giờ ta đi vào hướng chứng minh cái tam giác IKE vuông tại Y. Muốn chứng minh tam giác IKE vuông tại Y thì ta đi chứng minh rằng KC vuông góc với OE tại điểm Y. Như vậy ta cần chứng minh cái góc OIK bằng góc OHE bằng 90 độ. Cái góc OHE bằng 90 độ rồi, do đó chúng ta đi chứng minh cái tam giác OIK đồng dạng với tam giác OHE. Góc OHE bằng 90 độ do chúng ta đã chứng minh OH vuông góc với AB. Còn để chứng minh tam giác OIK đồng dạng tam giác OHE thì ta thấy có góc KOI là góc chung. Như vậy ta cần chứng minh góc K1 bằng góc E1. Thì ta nhận thấy góc K1 thì bằng góc C1 và góc C1 thì bằng góc E1. Góc K1 bằng góc C1 do chúng ta đã chứng minh ở câu B. Như vậy còn đi chứng minh góc C1 bằng góc E1. Muốn chứng minh góc C1 bằng góc E1 thì ta đi chứng minh cái tứ giác OHEC nội tiếp. Thì hai góc E1 và C1 là hai góc nội tiếp cùng chắn chung cái cung HO đó. Muốn chứng minh cái tứ giác OHEC nội tiếp. Muốn chứng minh tứ giác OHEC nội tiếp, ta cần đi chứng minh cái tam giác OHE và tam giác OCE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là OE. Bây giờ ta đi vào ghi lời chứng minh. Phần thứ nhất chứng minh tứ giác KHIE nội tiếp đường tròn. Đường kính là KE. Ta có OH vuông góc với AB tại điểm H do chứng minh ở câu A. Còn EC thì vuông góc với OC tại C. Lý do là CE là tiếp tuyến tại điểm C của đường tròn O. Từ hai điều này ta suy ra cái tam giác OHE và tam giác OCE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là OE. Do đó ta suy ra 4 điểm OHEC
nó nằm trên đường tròn đường kính là OE. Từ đó ta suy ra tứ giác OHEC nội tiếp. Tứ giác này nội tiếp đường tròn, do đó ta suy ra góc C1 bằng góc E1. Vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung HO của đường tròn đường kính là OE. Mà góc K1 bằng góc C1, do câu B đã chứng minh góc OKC bằng góc OCH. Nên theo tính chất bắc cầu, ta suy ra góc K1 bằng góc E1. Lý do là nó cùng bằng góc C1. Ta vào xét tam giác OIK và tam giác OHE. Có góc KOI là góc chung. Và góc K1 bằng góc E1 vừa mới chứng minh xong. Nên tam giác OIK đồng dạng với tam giác OHE theo trường hợp góc góc. Từ đây ta suy ra góc OIK bằng góc OHE. Lý do là hai góc tương ứng của hai tam giác đồng dạng. Mặt khác, góc OHE bằng 90 độ. Do OH cùng góc AB tại H và điểm B thì thuộc AE. Nên góc OIK bằng 90 độ. Từ đây ta suy ra KC vuông góc OE tại điểm Y. Nên tam giác IKE vuông tại Y. Tam giác HKE thì vuông tại H. Do OH vuông góc với AB tại điểm H. Như vậy cái tam giác IKE và tam giác HKE là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là KE. Từ đây ta suy ra 4 đỉnh KHIE nằm trên đường tròn đường kính là KE. Vậy tứ giác KHIE nội tiếp đường tròn, tâm là M, bán kính là KE trên 2. Trong đó M là trung điểm của KE. Ta sang ý thứ hai của câu C là tính bán kính đường tròn ngoại tiếp tứ giác KHIE. Biết góc KAB bằng 70 độ và HI bằng 6 cm. Thì ta đã dự đoán được bán kính đường tròn tâm M là KE trên 2. Như vậy để chứng minh bán kính của nó bằng KE trên 2 thì ta cần có HI trên KE bằng OH trên OE. Tức là chứng minh tam giác OHI đồng dạng với tam giác OKE. Hai tam giác này có góc KOE là góc chung. Như vậy ta cần chứng minh góc OIH bằng góc OKE. Ta chứng minh hai góc này cùng bù với góc thứ ba, tức là chứng minh góc OIH cộng góc EIH bằng 180 độ. Và góc OKE cộng với góc EIH cũng bằng 180 độ. Góc OIH và góc EIH là hai góc kề bù, còn góc OKE và góc EIH là hai góc đối của tứ giác nội tiếp. Tứ giác KHIE nội tiếp đường tròn M. Như vậy để tính được KE thì ở đây ta đã biết được HI bằng 6 cm rồi, đề bài cho. Do đó ta cần đi tính OH và OE. OH chúng ta sẽ dựa vào tam giác vuông OHA. Như vậy ta cần đi tìm OE. Muốn tính OE ta dựa vào cái tỷ số HC trên OE bằng AH trên AO. Tức là ta cần phải chứng minh tam giác AHC đồng dạng với tam giác AOE. Hai tam giác này có góc OAE là góc chung. Và góc ACH bằng góc AEO. Hai góc ACH và AEO bằng nhau bởi vì thông qua góc trung gian là góc ACH bằng góc OKC và góc OKC bằng góc AEO. Góc ACH bằng góc OKC bởi vì ta có góc OCH bằng góc OKC do chứng minh ở câu B.
Còn việc chứng minh góc OKC bằng góc AEO bởi vì góc HKI bằng góc HEI. Hai góc này bằng nhau vì nó là hai góc nội tiếp cùng chắn cung HI của đường tròn tâm M. Như vậy, để tính được OE thì chúng ta cần phải biết OA thì OA bằng R và phải tính được AH và HC. Việc tính AH và HC tương đối đơn giản, ta dựa vào định lý Pythagore. Ta vào ghi lời chứng minh như sau. Ta có góc HKI bằng góc HEI vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung HI của đường tròn M. Hay góc OKC bằng góc AEO mà góc OCH bằng góc OKC do chúng ta đã chứng minh ở câu B. Tức là góc ACH bằng góc OKC. Như vậy từ hai điều này, thông qua góc trung gian là OKC, ta suy ra góc ACH bằng góc AEO. Ta vào xét tam giác AHC và tam giác AOE. Có góc OAE là góc chung. Góc ACH bằng góc AEO vừa chứng minh xong. Hai tam giác có một góc chung và hai góc còn lại bằng nhau. Nên ta suy ra tam giác AHC đồng dạng với tam giác AOE theo trường hợp góc góc. Từ đây ta suy ra tỷ số các cạnh tương ứng bằng nhau, tức là HC trên OE bằng AH trên AO. Như vậy ta suy ra OE bằng HC nhân AO trên AH. Như vậy ta bình phương cả hai vế lên thì được suy ra OE bình phương bằng HC bình phương nhân AO bình phương trên AH bình phương. Ta sang cái nhánh thứ hai. Ta có góc OIH cộng góc EIH bằng 180 độ. Lý do đây là hai góc kề bù. Còn góc OKE cộng góc EIH bằng 180 độ. Lý do là do tứ giác KHIE nội tiếp đường tròn. Tâm này M, đường kính là KE. Từ hai điều này thì ta suy ra góc OIH bằng góc OKE. Tức là hai góc này cùng bù với góc thứ ba. Chuẩn bị xong hai góc bằng nhau thì ta vào xét hai tam giác. Ta xét tam giác OHI và tam giác OKE. Có góc KOE là góc chung. Còn góc OIH bằng góc OKE thì vừa chứng minh xong. Nên tam giác OHI đồng dạng với tam giác OKE theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Mục tiêu của ta cần suy ra là HI trên KE bằng OH trên OE. Từ điều này ta sẽ suy ra được KE bằng HI nhân OE trên OH. Từ đây ta bình phương hai vế nó lên thì được là KE bình bằng HI bình nhân OE bình trên OH bình. Ta gọi đây là điều số 2, chúng ta tìm được. Bây giờ ta đi vào tính toán các cái độ dài đoạn thẳng HCAH rồi OH để từ đó tính được OE và tính được KE. Như vậy ta lại có góc A2 bằng góc KAO trừ đi góc KAB, tức là bằng 90 độ trừ 70 độ bằng 20 độ. Đề bài cho góc KAB bằng 70 độ. Do đó chúng ta đi tính góc A2 để sử dụng làm việc. Như vậy góc A2 bằng góc KAO trừ KAB bằng 90 độ trừ 70 độ bằng 20 độ. Lý do là AK là tiếp tuyến tại A của đường tròn O. Và đề bài cho góc KAB bằng 70 độ.
Bây giờ ta vào cái tam giác HAO nó vuông tại H, thì biết OA là bán kính R của đường tròn O. Như vậy lúc này chúng ta sẽ tính được AH và OH. Tam giác HAO vuông tại H, do OH vuông góc AB tại H, nên AH là một cạnh góc vuông thì bằng cạnh huyền nhân với cốt góc kề, tức là AH bằng OA nhân với cốt góc A2. Như vậy bằng R nhân với cốt 20 độ. Chúng ta tự đặt bán kính của đường tròn O là OA bằng R nhé. Như vậy từ đây ta suy ra AH bình phương bằng R bình phương nhân với cốt 20 độ đem bình phương lên. Còn OH thì bằng OA nhân với sin góc A2. Như vậy bằng R nhân với sin của 20 độ. Từ đây ta suy ra OH bình phương bằng R bình phương nhân với sin 20 độ đem bình phương lên. Ta lại có H là trung điểm của AB, còn O là trung điểm của AC. Từ hai điều này thì ta suy ra được HO là đường trung bình của tam giác ABC. Do đó ta suy ra BC bằng 2 lần OH. Ta bình phương hai vế lên thì được là BC bình bằng 4 OH bình. Góc ABC thì bằng 90 độ vì đây là góc nối tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AC. Từ đây ta suy ra cái tam giác HBC vuông tại B, do điểm H thuộc AB, nên HC bình phương bằng HB bình cộng BC bình theo định lý Pythagore. Hay HC bình bằng AH bình cộng với BC bình. Lý do là AH thì bằng HB, do H là trung điểm của AB. Ta đánh số AH bình bằng R bình nhân cốt 20 độ bình phương là điều 3. OH bình bằng R bình nhân sin bình phương của 20 độ là điều 4. Và BC bình bằng 4 OH bình là điều 5. Rồi HC bình bằng AH bình cộng với BC bình là điều 6. Thế thì lúc này từ 3, 4, 5 và 6 thì ta sẽ suy ra được HC bình bằng, ta thay số, bằng R bình nhân với cốt 20 độ bình phương cộng với 4R bình nhân với sin 20 độ đem bình phương. Như vậy ta đặt R bình vào nhân tử chung thì được trong ngoặc là cốt bình 20 độ cộng 4 sin bình 20 độ. Ta gọi đó là điều 7. Còn từ 1, 3 và 7 thì ta sẽ suy ra được OE bình bằng HC bình nhân AO bình trên AH bình. Ta thay số. HC bình là R bình nhân với cốt bình 20 độ cộng 4 sin bình 20 độ. Nhân AO bình chính là nhân với R bình. Trên AH bình thì ta thay bằng là R bình nhân cốt bình phương của 20 độ ở phần 3. Ta thấy tử và mẫu cùng có R bình cho nên chúng ta thực hiện rút gọn, chia cho R bình bởi vì R là bán kính khác 0 ạ. Như vậy thực hiện rút gọn R bình thì trên tử còn là R bình nhân với cốt bình 20 độ cộng 4 sin bình 20 độ. Còn dưới mẫu là cốt bình phương của 20 độ. Đây ta gọi là điều số 8. Từ điều 2, 4 và 8 thì KE bình bằng HI bình nhân OE bình trên OH bình. Bây giờ ta thay số. HI bình bằng 6 bình. OE bình thì bằng R bình nhân với cốt bình 20 độ cộng với 4 sin bình 20 độ. Chia cho cốt bình của 20 độ. Nhân với OH bình ở dưới mẫu thì bằng R bình nhân với sin bình của 20 độ. Cả tử và mẫu cùng có R bình, như vậy chúng ta thực hiện rút gọn đi. Như vậy 6 bình bằng 36 nhân với cốt bình phương 20 độ cộng 4 sin bình 20 độ. Dưới mẫu còn lại là cốt bình 20 độ nhân với sin bình 20 độ. Ta nhân phân phối vào và tách thành hai phân thức ra.
Như vậy nó bằng 36 nhân cốt bình 20 độ trên cốt bình 20 độ nhân sin bình 20 độ cộng 36 nhân với 4 sin bình 20 độ. Dưới mẫu là cốt bình 20 độ nhân sin bình 20 độ. Như vậy KE bình bằng, chúng ta thực hiện rút gọn ở mỗi cái phân thức đó, bằng 36 trên sin bình 20 độ cộng với 36 nhân 4 bằng 144. Còn rút gọn sin bình 20 độ đi thì dưới mẫu còn cốt bình của 20 độ. Ở đây chúng ta chú ý là cốt bình 20 độ và sin bình 20 độ đều khác không, nên chúng ta thực hiện chia nhé. Chúng ta sử dụng máy tính cầm tay tính 36 chia cho sin bình 20 độ thì kết quả bằng 307,75. Còn 144 chia cốt bình 20 độ thì bằng 163,08. Chúng ta thực hiện cộng thì được kết quả là 470,83. KE là độ dài đoạn thẳng lớn hơn 0, cho nên KE bằng căn bậc 2 số học của 470,83. Thực hiện máy tính thì được kết quả xấp xỉ bằng 21,7 cm. Vậy bán kính của đường tròn tâm là M, ngoại tiếp tứ giác KHIE là, chúng ta ký hiệu là R nhỏ, bằng KE trên 2. Nó xấp xỉ bằng 21,7 chia cho 2 bằng 10,85, đơn vị là cm. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.